Được rồi, xin chào buổi chiều tất cả mọi người. Rất vui được gặp lại các bạn ở đây. Tôi thấy một vài người không có mặt, có lẽ là do trùng lịch với lớp biến đổi khí hậu. Có một chút đáng tiếc, nhưng chúng ta phải tiếp tục bài giảng như bình thường. Vì vậy, tôi rất vui, một lần nữa, được giới thiệu một giảng viên khách mời mới. Tôi có Nec, người đang thực hiện khóa học nghiên cứu trong phòng thí nghiệm của chúng tôi. Cô ấy cũng muốn bắt đầu sự nghiệp học thuật của mình. Vì vậy, một phần công việc của chúng tôi là đào tạo các nghiên cứu sinh sau tiến sĩ để trở thành nhà khoa học và để họ giảng dạy một bài giảng mà không gây ảnh hưởng đến các lựa chọn của họ. Cô ấy sẽ giới thiệu cho bạn về hệ thống động lực. Tôi cho rằng tất cả các bạn đều biết phương trình vi phân là gì hoặc phương trình ổn định, nhưng đó là một cách làm mới trí nhớ tốt. Nó sẽ khá nặng về mặt toán học. Về cơ bản, nó ở đó để làm mới. Một lần nữa, trí nhớ của bạn về những điều cơ bản về điều đó. Và tôi đã có nhiều kinh nghiệm về việc thực hiện điều này trước đây. Cô ấy đã làm tiến sĩ và cũng là một vài năm nghiên cứu sinh sau tiến sĩ về những gì mọi người kiểm soát. Vì vậy, chúng ta có thể kiểm soát từ robot. Đó là phần lý thuyết nhất của nó. Cô ấy hiện đang làm việc về thiết kế các tiêu chuẩn và ràng buộc khác nhau cho việc đó. Vì vậy, đó chắc chắn là một dòng nghiên cứu dài. Nếu bạn muốn thảo luận về nghiên cứu này, bạn nên quan tâm đến việc thực hiện một dự án thạc sĩ trong phòng thí nghiệm. Với điều này, hãy để tôi cũng cho bạn một chút ý tưởng về những gì chúng ta sẽ làm hôm nay. Vậy hôm nay, chúng ta có bài giảng 2 giờ này. Vậy chúng ta có bài giảng 2 giờ. Giờ đầu tiên sẽ là làm mới trí nhớ về điều kiện cơ bản của ổn định hệ thống động lực tuyến tính, nhưng bạn đi để ổn định, và buổi sáng một tập hợp các ràng buộc. Và sau đó, phần thứ hai, chúng ta sẽ nói một chút về việc cho bạn thấy một ví dụ về cách chúng ta có thể sử dụng các kỹ thuật khác để nghiên cứu hệ thống sống. Vì vậy, chỉ một chút cảnh báo khi điều này hữu ích. Nó thực sự hữu ích khi bạn muốn kiểm soát để tránh chướng ngại vật. Điều này hoàn toàn quan trọng trong robot học. Vì vậy, tôi có thể chỉ xen vào một vài điểm để cung cấp cho bạn một chút kiến thức cơ bản tại sao điều này lại quan trọng trong robot học. Sau đó, bạn có bút và giấy. Buổi tập kéo dài 45 phút. Và như thường lệ, chúng ta đến một buổi tập MATLAB. MATLAB về cơ bản sẽ mã hóa những gì bạn làm với bút và giấy. Vì vậy, mã hóa một tập hợp các hệ thống động lực tuyến tính và phi tuyến tính khác nhau trong MATLAB. Tôi đang chỉ ra rằng bạn có thể ổn định. Và về cơ bản, điều đó làm quen một chút với cách bạn hiển thị hệ thống động, cách bạn trực quan hóa động lực học, cách bạn trực quan hóa sự ổn định của dữ liệu. Cảm ơn tất cả vì lời giới thiệu tốt đẹp. Như các bạn thấy, chủ đề là giới thiệu về hệ thống động lực mà bạn đã được tiếp xúc trong 2 bài giảng trước đó rằng hệ thống động lực có thể làm rất nhiều điều thiết thực. Ví dụ, nếu bạn có một cánh tay robot, nó có thể đi đến một cái ngăn kéo, nó có thể mở ngăn kéo. Và trong bài giảng hôm nay, chúng ta chính thức hóa những ý tưởng này của nó. Vậy đây là một luồng về cách bài giảng sẽ diễn ra. Vậy có 3 module. Trong module đầu tiên, tôi sẽ nói về cách bạn mô tả một hệ thống động lực và cách bạn biểu diễn nó. Chúng ta xem xét các ví dụ về loại biểu diễn như vậy. Đặc biệt, đó là biểu diễn trường vector, biểu diễn tích, phân đường đi, và một thứ gọi là đồ thị pha. Trong module thứ 2, chúng ta sẽ xem xét các điểm cân bằng là gì. Chúng còn được gọi là điểm cố định hoặc điểm dừng. Đây là những thuật ngữ phổ biến hơn. Một số bạn có thể đã nghe thấy chúng. Và sau đó, chúng ta đi sâu một chút vào các loại điểm cố định cụ thể. Cách tìm ra các điểm cố định này cho một hệ thống động lực. Hành vi của các điểm cố định mà chúng ta quan tâm. Và điều này sẽ hữu ích sau này để thiết kế các hệ thống động lực phức tạp. Và đó là khái niệm về sự ổn định. Vậy đó là module thứ 2 và thứ 2. Và trong module thứ 3, chúng ta xem xét các hệ thống phi tuyến tính và mở rộng các ý tưởng mà chúng ta sẽ quen thuộc vào cuối module thứ 2 cho một hệ thống phi tuyến tính. Và đối với điều đó, chúng ta sẽ cần các công cụ toán học nặng hơn.
Chẳng hạn như sự ổn định Lyapunov, chúng ta sẽ thấy định lý phức tạp này trở nên đơn giản như thế nào đối với một hệ thống động lực tuyến tính. Vì vậy, chúng ta sẽ xem xét trường hợp đơn giản, và sau đó tất nhiên chúng ta sẽ xem xét các ví dụ phức tạp hơn. Và cuối cùng, chúng ta sẽ xem xét một lý thuyết rất cụ thể gọi là phân tích co. Đây là một siêu tổng quát hóa của định lý Lyapunov. Vì vậy, chúng tôi sẽ chỉ ra rằng chúng ta có thể làm nhiều việc hơn với phân tích co hơn là với Lyapunov. Tất nhiên, bao gồm tất cả những gì chúng ta có thể làm với lý thuyết Lyapunov. Và chúng ta sẽ cố gắng xem các ví dụ về nơi điều này hữu ích, v.v. Vậy, không dài dòng nữa, làm thế nào để chúng ta mô tả một hệ thống động lực? Được rồi, chúng có thể là hệ thống động lực bậc nhất hoặc bậc 2. Bậc nhất chỉ là x chấm bằng F, có thể phụ thuộc vào x trạng thái của bạn, nằm trong Ln. Và T, đó là thời gian. Bạn khởi tạo nó, vì vậy bạn nói rằng, tại thời điểm 0, bạn ở x sốc 0. Và F trong x chấm bằng Fx là gì? Đó đơn giản là một hàm nhận x và cho bạn một cái gì đó trong Ln. Vì vậy nó cung cấp cho bạn một trạng thái. Và trạng thái, như tôi đã nói, là ở Ln, nhưng nó có thể, để biểu diễn nó rất gọn gàng, tôi vừa viết x1 đến xn. Để bạn hiểu rằng nó là một vector với n thành phần. Vậy đó là ds bậc nhất, một phương trình vi phân bậc nhất. ds bậc 2 là một phương trình vi phân bậc 2. Vì vậy, một lần nữa, nó là x2 chấm bằng f của x có thể phụ thuộc vào x chấm. Và ở đây, nếu x nằm trong Ln, x chấm chắc chắn nằm trong Ln. Vậy đó là những gì tôi đã viết ra. Và vì vậy, ý tưởng bây giờ là, một khi bạn được cho. Vậy là ở đây. Vậy ý tưởng là bây giờ, một khi bạn được cho một phương trình vi phân bậc 2, làm thế nào để bạn biểu diễn nó? Vậy đây là điều chúng ta đặc biệt quan tâm. Có vẻ như một bài tập của người dùng. Ý tôi là bạn đã có một sự thể hiện khá gọn gàng rồi. Tại sao bạn lại bận tâm làm điều đó? Và chúng ta sẽ thấy sau này tại sao việc đó lại hữu ích. Vì vậy, những gì chúng ta đã làm về cơ bản là xem xét hai biến giả y và z. Vì vậy, tôi nói rằng d trên dt của y bằng z, bạn có thể thấy y giống như x ở đây và z giống như x chấm ở đây. Và sau đó phương trình không là gì ngoài d trên dt của z bằng f của y và z. Và phương trình thứ hai bạn có thể nghĩ là đủ để mô tả toàn bộ động lực học, nhưng bạn cần phải nói rằng biến y này mà bạn đã cố định nó là gì. Nó có thể là bất cứ điều gì. Vì vậy, nó phải được định nghĩa là một phương trình vi phân. Và nó là một phương trình vi phân bậc 2 vì nó có một đạo hàm bậc 2 và nó cần hai điều kiện ban đầu để nghiên cứu giải pháp. Bạn cần hai điều kiện ban đầu và đó là những gì được chỉ định bởi y0 và z0. Vì vậy, bạn có hai điều kiện ban đầu và bạn đã định nghĩa hoàn toàn phương trình vi phân của mình với sự trợ giúp của hai biến giả này, y và z. Vì vậy, tôi đã viết trạng thái x và sau đó y và z là các trạng thái trong cái này. Vì vậy, tất cả các y và z có thể sẽ bao gồm một thứ mà chúng ta gọi là không gian trạng thái. Vì vậy, từ bây giờ, tôi sẽ gọi y và z là trạng thái khi tôi viết nó trong biểu diễn đặc biệt hay này. Và tôi sẽ gọi tất cả các y và z có thể có là một không gian trạng thái. Vì vậy, trong một hệ thống điều khiển, những người quen thuộc với khái niệm về hệ thống điều khiển, bạn biết rằng có một động lực học vốn có cho nó. Ví dụ, trong một con robot. Vì vậy, có một động lực học vốn có cho nó, được đưa ra bởi các phương trình động học, và bạn có động cơ ở các khớp, cung cấp cho bạn một mô men xoắn điều khiển. Và DES, biểu diễn mà chúng ta đã thấy trước đó. Ở đây, x chấm bằng Fx. Vì vậy, trong trường hợp này, x chẳng hạn, có thể là các khớp và góc khớp và P ở đây, mà tôi đã biểu diễn là vì F có thể là một hàm của T. Vì vậy, nó có thể là mô men xoắn mà bạn áp dụng ở các góc khớp. Vậy đó là ý tưởng về những gì xảy ra trong một hệ thống điều khiển, và nỗ lực điều khiển mà bạn đưa ra thực sự là UT xuất hiện trong phương trình. Nhưng trong bài giảng này, mục tiêu của chúng tôi là
Tôi nhớ lại bức tranh nổi tiếng này mà các bạn đã thấy trong bài giảng trước. Vì vậy, nếu bạn có một con robot ở đây, mà bộ phận tác động cuối của nó bạn muốn đạt đến một mục tiêu cụ thể, như tôi đã nói, bạn với tới máy sấy, bạn mở máy sấy. Và vì vậy, chúng ta muốn chỉ định những đường màu đỏ này là gì, những con đường mà chúng ta có thể đi. Vì vậy, mục tiêu của chúng tôi trong bài giảng này là thiết kế một DS để tạo ra những con đường như vậy. Vì vậy, chúng ta sẽ không thực sự xem xét. Thực tế là chúng ta có một mô men xoắn điều khiển. Vì vậy, chúng ta sẽ giả định rằng chúng ta phải tạo ra con đường này và rằng robot và bộ phận tác động cuối có thể hoàn toàn theo dõi con đường này mà chúng ta đã tạo ra. Vậy đó là giả định đầu tiên mà chúng ta sẽ đưa, và điều đó dẫn chúng ta đến giả định thứ hai. Vì vậy, đối với chúng ta, x chấm sẽ bằng fx và chúng ta bỏ sự phụ thuộc của thời gian. Vì vậy, chúng ta sẽ chỉ thiết kế con đường này, phụ thuộc vào x bất cứ nơi nào bạn ở trong không gian trạng thái. Và bây giờ không gian trạng thái là tọa độ x, y, z của mặt phẳng Duskart. Và chúng ta sẽ chỉ thiết kế một DS để tạo ra những con đường như vậy. Tiếp tục, hai DS có thể được ghép với nhau. Vậy điều đó có nghĩa là gì? Vì vậy, ví dụ, nếu bạn phải theo dõi một vật thể bay, mà quỹ đạo của nó được cho bởi đường màu tím này ở đây, và bạn có, xin lỗi, đường màu vàng ở đây, và bạn có robot, và bộ phận tác động cuối, đang di chuyển theo đường màu tím này. Vậy điều bạn muốn là DS của robot cuối cùng hội tụ đến đường màu vàng này, phải không? Quỹ đạo cho việc đó là gì? Là câu hỏi lớn. Vì vậy, nếu bạn muốn làm điều đó thì bạn chắc chắn phải có một cách để nhúng thông tin mà bạn có về vật thể bay này vào chuyển động của bạn để bạn phải khớp vị trí của vật thể cũng như bạn phải tự điều chỉnh theo vận tốc của vật thể. Vì vậy, nếu bạn có thể làm cả hai thì bạn mới có thể chặt. Đó là những gì đang xảy ra tại điểm đánh chặn. Vì vậy, bạn đang khớp cả vị trí và vận tốc của vị trí của bộ phận tác động cuối và vận tốc của bộ phận tác động cuối với quỹ đạo này. Và để làm điều đó, bạn cần phải có một số loại khớp nối. Vì vậy, DS cho nhà máy, đó là robot, cần phải được ghép với DS của quỹ đạo. Và đây là bài thuyết trình. Vì vậy, giả sử x chấm bằng GX, biểu thị chuyển động của robot của bạn. Và sau đó y chấm bằng phi, biểu thị chuyển động của vật thể đang bay. Vì vậy, bạn cần sửa đổi D này và đưa y vào bên trong D theo một cách nào đó để khi T có xu hướng vô cực, bạn sẽ có lỗi giữa x trừ y cuối cùng tiến tới 0. Sau đó, và nếu bạn muốn biểu diễn một DS ghép, thì bạn chỉ cần đặt chúng lại với nhau. Bây giờ bạn phải nghĩ về x và y cùng nhau, vì một phụ thuộc vào cái kia. Vì vậy hãy đặt cả hai lại với nhau và tạo không gian trạng thái từ chúng. Và sau đó bạn viết và gọi chúng và gọi nó là biến mới. Đó là một DS bằng hàm mới hàm. Được cho bởi V là x và y được lấy cùng nhau và bất kể động lực học của vật thể bay là gì, đó là phi. Vậy đây là một cách mà bạn có thể ghép hai hệ thống động lực. Nhưng vâng, đó là câu hỏi lớn. Làm thế nào bạn sẽ sửa đổi V để bạn đến được một T nhất định của x và y để cuối cùng bạn sẽ có x hội tụ đến y. Và đây là một ví dụ về một DS tuyến tính ghép đơn giản. Và như trước đây, x đại diện cho nhà máy hoặc robot của bạn. Và động lực học của nó được cho bởi x chấm bằng x trừ y, một cái rất đơn giản. Và y là hạt di chuyển như y chấm bằng trừ y, và cộng với giả sử một số y không, nó có một loại độ lệch nào đó để bắt đầu. Và sau đó cách bạn biểu diễn nó, tôi chỉ cố gắng mô phỏng mô tả ở đây, và sau đó viết nó ở dạng ma trận, vì cả hai đều là một phương trình vi phân tuyến tính. Do đó, nó có thể được biểu diễn trong ký hiệu ma trận đẹp này. Vì vậy Z chấm có thể bằng ma trận A này mà tôi tạo thành nhân với Z, và sau đó cộng với vector bù này. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ thấy trong các bài tập hôm nay, như bạn đã nói, như tôi đã nói, như thế nào để đưa ra điều này là nó bây giờ tôi đã chọn.
Và anh ấy nói, và trong bài tập, bạn sẽ thấy nhiều hơn một chút về A này nên là gì? Bởi vì bạn thấy số hạng chéo này xuất hiện trong mục 12 của A là số hạng mà tôi đã đưa biến Y. Vì vậy sau này trong bài tập, bạn sẽ thấy tại sao tôi lại chọn cái này và liệu tôi có thể chọn một cái khác hay không. Để cuối cùng, như bạn thấy, mục tiêu là x tiến tới Y và chúng di chuyển cùng nhau hoặc nghỉ ngơi khi t tiến tới vô cực. Có câu hỏi nào không? Tại thời điểm này trên trang trình bày này. Được rồi, hãy tiếp tục. Thêm một chút về biểu diễn bán kính bậc nhất. Vậy cái này là bán kính bậc nhất một chiều, và bởi một chiều, tôi nói x là một L. Vì vậy, bạn có một hàm x được nhân với x, và điều đó cho bạn biết x chấm là gì. Nếu bạn muốn một ES bậc nhất tuyến tính, thì bạn sẽ chỉ chọn x là một hằng số và bạn có thể có một cái phi tuyến tính. Nó có thể là một trừ x, vì vậy, điều đó cung cấp cho bạn số hạng x bình phương này, mang lại tính phi tuyến cho nó. Vì vậy, sau đó, bạn không thể đặt nó ở dạng ma trận, mà chúng ta đã thấy trong trang trình bày trước. Ví dụ, nếu bạn có một trừ x bình phương, thì không có cách nào bạn có thể viết nó là A, là một hằng số nhân với x, một ma trận nhân với x. Vì vậy, điều đó có một chút đặc biệt, đó là lý do tại sao, bởi vì bạn không thể viết nó là x chấm bằng x. Có vẻ như vậy, nhưng A phụ thuộc vào x, vì vậy, nó có một tập hợp các thuộc tính khác nhau cần được xem xét cẩn thận. Vì vậy, một DS bậc 2 là ví dụ, một con lắc. Và con lắc này được biểu diễn trong không gian trạng thái bởi hai biến Y và Z. Vì phương trình của một con lắc giống như theta 2 chấm bằng trừ V trên L sin theta trừ K trên M theta chấm. Vì vậy tôi tạo hai biến giả Y và Z, tôi gọi Y theta và Z theta chấm. Đó là biểu diễn mà chúng ta đã thấy trong trang trình bày đầu tiên. Và sau đó tôi chọn Y chấm bằng Z và Z chấm bằng bất cứ điều gì được cho, bất cứ điều gì là động lực học. Và tất nhiên, tôi cũng phải chọn các điều kiện ban đầu, vì nó là một phương trình vi phân. Và bạn thấy, tôi đã chọn theta, trong đó theta là độ lệch so với phương thẳng đứng, trong đó phương thẳng đứng biểu thị hướng của trọng lực. Vậy đó là phương thẳng đứng đối với tôi, đường này, và theta là độ lệch. Và tôi muốn xem loại độ lệch này phát triển như thế nào, và cả vận tốc của theta này. Vì vậy, rõ ràng là nếu bạn có các điều kiện ban đầu khác nhau, DS của bạn sẽ cung cấp cho bạn một quỹ đạo Y thê và Z thê khác nhau. Ví dụ, trong trường hợp DS bậc nhất, bạn sẽ nhận được một số x thê nếu bạn đặt x bằng 0. Ví dụ, nếu x bằng 0, thì x thê chỉ là một hằng số cho tất cả thời gian. Nếu bạn đặt x không bằng 1, thì bạn phải xem A mà bạn đã chọn là gì. Được rồi, bạn đã chọn một A tuyến tính chưa? Nó là C. Sau đó, nó là x chấm bằng C và bạn cũng biết cách tích phân cộng với C không? Nhưng vâng, bạn phải tích phân nó và nhận được giải pháp sẽ là thê trừ bất cứ điều gì bạn đã chọn là x không hoặc thê cộng với bất cứ điều gì bạn đã chọn là x không. Và nếu nó là một cái phi tuyến tính, vì vậy bạn nói x chấm bằng x trừ x bình phương. Nó khó giải hơn nhiều, nhưng dù sao, bạn vẫn có thể giải nó, chúng ta sẽ thấy sau. Vấn đề là nếu bạn khởi tạo một DS khác nhau, bạn sẽ nhận được các giải pháp khác nhau cho nó. Và những giải pháp này là những gì chúng ta gọi là quỹ đạo của một DS. Vì vậy, chúng chỉ là giải pháp cho các phương trình ODE mà bạn đã thấy trước đó. Và đây là một chút chi tiết về những gì tôi đã nói. Vì vậy, nếu x chấm bằng, giả sử CX, thì bạn phải tích phân. Và như tôi đã nói, nếu C bằng 0, thì đó là một giải pháp tầm thường rằng x luôn là một hằng số, và bạn có thể, nó là một hằng số, và nó bằng bất kể điều kiện ban đầu nào bạn đã cho nó. Nhưng nếu C khác 0, thì bạn phải tích phân nó. Và trong hệ thống đồ chơi này, tôi chỉ tích phân bằng tay một cách dễ dàng, vì tôi biết cách tích phân dx trên x. Chỉ cần tưởng tượng nếu đây là x trừ x bình phương, một ds phi tuyến tính. Việc tích phân trở nên khó khăn hơn nhiều. Và chỉ cần tưởng tượng nếu đây là x bình phương cộng x lập phương cộng x mũ 4. Việc tìm ra giải pháp của NOD thực sự trở nên khó khăn hơn,
và khó khăn hơn một khi nó trở nên phi tuyến tính. Nhưng đối với một cái tuyến tính, chúng ta sẽ thấy sau trong lớp cách chúng ta có thể nhanh chóng tìm ra các giải pháp của chúng. Và nếu nó là một DS tuyến tính, vâng, bạn có một quỹ đạo của DS. Vì vậy, đối với cái này, nó chỉ đơn giản là xt là hàm mũ ct nhân với x0. Bất kỳ x0 nào bạn chọn, bạn sẽ nhận được một xt khác. Tất nhiên, tùy thuộc vào giá trị của c. Và đây là một ví dụ về một DS bậc 2, đó là x2 chấm bằng 1. Và sau đó điều này cũng là tuyến tính vì nó có thể có biểu diễn ma trận này. Tôi chưa viết biểu diễn ma trận, nhưng khá dễ dàng để thấy nó là gì. Vì vậy, theo biểu diễn ma trận, ý tôi là bạn có thể viết nó là YZ bằng một ma trận nhân với X vector. Vì vậy, sau đó tôi chỉ giải nó bằng tay và tôi thấy quỹ đạo, tất nhiên, phụ thuộc vào bất kỳ điều kiện ban đầu nào bạn. Và điều này chỉ là để nhấn mạnh rằng, một giải pháp của một ODE phụ thuộc rất nhiều vào các điều kiện ban đầu mà bạn. Vì vậy, tùy thuộc vào những gì bạn chọn, bạn sẽ kết thúc theo một cách nhất định. Bạn sẽ đi theo một con đường nhất định. Vì vậy, bạn sẽ nhận được một quỹ đạo khác cho các điều kiện ban đầu khác nhau. Nó rõ rệt hơn trong biểu diễn bậc 2 vì bạn thấy Z không xuất hiện được nhân với T ở đây. Vì vậy, một sự khác biệt tại không có thể cho bạn một đa thức rất khác trong T ở đây. Đó là ý nghĩa của một quỹ đạo của một DS. Và chúng ta đã xem xét các ví dụ đơn giản về DS và cách lấy quỹ đạo của chúng. Và sau đó tôi muốn nói với bạn về một biểu diễn khác, đó là trường vector của một DS. Và để tạo ra trường vector của một DS, được biểu diễn bởi một phương trình vi phân thông thường, chúng ta cần ghi nhớ rằng những gì chúng ta đang viết là x chấm bằng fx và x chấm là một vận tốc. Vì vậy, tại mỗi x, bạn sẽ nhận được một vận tốc nhất định, đó là nếu ds của bạn là x chấm bằng fx, vận tốc tại điểm x thực sự là fx. Vì vậy điều đó có nghĩa là nếu bạn được cho một ODE hoặc một DS bậc nhất, đó là x chấm bằng fx, bất cứ nơi nào tôi đến, tôi nhận được một hướng để di chuyển vào thời điểm tiếp theo mà tôi sẽ đến. Vì vậy, nếu bạn cố gắng tích phân vô cùng nhỏ, vì vậy nếu bạn ở thời điểm 0, tại thời điểm tiếp theo t cộng 1, nơi bạn sẽ đến được cho bởi hàm f này, phải không? Vì vậy, theo cách đó, nó cho bạn một hướng để di chuyển tại mỗi thời điểm. Và để tạo ra loại biểu đồ này, mà chúng ta gọi là trường vector của một DS, những gì chúng ta cần làm là chỉ cần đi đến một số theta và theta chấm cụ thể. Giả sử chúng ta ở đây, ở vị trí âm 2 và đâu đó âm 6. Giả sử bạn đang ở điểm này, làm thế nào để tôi có được vector này? Về cơ bản, tôi đánh giá bất kể f của theta và theta chấm là gì tại điểm này và tôi vẽ vector tại điểm đó. Và tôi lặp lại điều này cho toàn bộ không gian trạng thái. Vì vậy, nếu bạn nhớ lại, chúng ta đã chọn y bằng theta và z bằng theta chấm trong biểu diễn không gian trạng thái. Vì vậy, đối với mỗi điểm y, z, bạn phải tiếp tục vẽ các vector này và lặp lại quá trình tại mỗi điểm trong không gian trạng thái. Và sau đó bạn sẽ có được một trường vector. Đó là một quá trình vất vả, nhưng ví dụ ở đây là dành cho một DS conlac. Đó là những gì chúng ta đã thấy trước đây, rằng theta 2 chấm là trừ ghi sin theta trừ theta chấm. Và sau đó tôi đã vẽ nó cho một phạm vi nhất định, được chứ? Vì vậy, không gian trạng thái của tôi không phải là toàn bộ Rn, nhưng nó dành cho theta từ trừ 2pi đến pi, và cho theta chấm cũng từ âm 6 đến 6. Vì vậy, nó không phải là toàn bộ không gian trạng thái, nhưng tôi đã cho bạn thấy giống như một ảnh chụp nhanh của không gian trạng thái. Nhưng vâng, trường vector chỉ là trên toàn bộ không gian trạng thái, được xác định trên toàn bộ không gian trạng thái. Sau đó đây là một tích phân đường, không là gì khác ngoài giải pháp của DS hoặc ODE, cung cấp cho bạn DS, nhưng giải pháp bắt đầu tại một điểm cụ thể nào đó. Vậy đó là quỹ đạo, nhưng cụ thể hơn, đó là quỹ đạo tại một điểm cụ thể. Vậy đó là những gì chúng ta gọi là tích phân đường, bởi vì bạn phải tích phân ODE mà bạn đã nhận được, và bạn phải tích phân nó trong một khoảng thời gian đủ dài. Bạn thấy đấy, những gì tôi đã làm là tôi đã tích phân phương trình cho con lắc, phương trình theta 2. Và tôi đã không làm điều đó bằng tay vì nó có sin theta và tất cả các số hạng khủng khiếp đó. Vì vậy, tôi đã làm điều đó với MATLAB.
Và tôi đã tích phân nó trong khoảng 10 giây hoặc 20 giây. Và sau đó nó thực hiện chuyển động quanh co này. Tôi chỉ vẽ theta với theta chấm. Vì vậy, tôi đã phủ nó lên trường vector để thực sự có một quan sát tốt. Và nếu bạn nhìn vào điểm này ở đây, vì vậy nếu bạn nhìn vào điểm bắt đầu, nơi bạn di chuyển tiếp theo được cho bởi hướng của trường vector, phải không? Vì vậy, tại mỗi điểm, bạn có thể biết nơi để đi tiếp theo bằng cách chỉ nhìn vào hướng của trường vector. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào điểm ở đây, ở dưới cùng ở điểm thấp nhất, trường vector hướng theo cách này. Và nếu bạn nhìn vào điểm ở đây, trường vector hướng theo cách này. Và cứ thế tiếp tục. Vì vậy, thực tế, nếu bạn vẽ trường vector, nó là một biểu diễn tổng quát hơn về những gì đang xảy ra trong hệ thống động lực của bạn, vì bạn biết ở tất cả các vị trí có thể có trong không gian trạng thái, bất cứ điều gì đang xảy ra. Ví dụ tích phân đường của bạn chỉ cung cấp cho bạn thông tin về những gì đang xảy ra khi bạn bắt đầu từ điều kiện ban đầu này. Điều gì xảy ra nếu bạn bắt đầu từ. Sau đó, bạn phải nhìn vào các vector và sau đó tự vẽ và sau đó thu được tích phân đường. Vì vậy, biểu diễn trường vector là đầy đủ hơn theo cách đó, nhưng tích phân đường là một giải pháp cho ODE cho một điều kiện ban đầu cố định. Nó cho bạn biết bạn di chuyển ở đâu khi bạn bắt đầu với điều kiện ban đầu cụ thể. Nhưng như tôi đã nói, bạn có thể xây dựng lại nó sau khi bạn có trường vector. Không dễ để làm, nhưng bạn có thể xây dựng lại nó. Và chỉ để rõ ràng, tôi đã chọn theta và theta chấm là pi trên 2 và 3. Vì vậy, tôi bắt đầu từ đây, và tôi thấy BS đang di chuyển như thế nào. Được. Sau đó, chúng ta đến một thứ gọi là biểu đồ pha, là biểu diễn đầy đủ hơn. Vì vậy, những gì tôi phải làm là lấy tất cả các tích phân đường trên không gian trạng thái, và sau đó chỉ cần vẽ nó. Vì vậy, ở đây bạn có một loạt các quỹ đạo. Và bạn thấy rằng một vài trong số chúng không đầy đủ ở đây. Vì vậy, có một lý do tại sao tôi để chúng không đầy đủ. Tôi sẽ chỉ nói về nó trong 1 phút. Vì vậy, tôi đã xem xét một DS con lắc một lần nữa, nhưng tôi không có hệ số giảm sóc. Vì vậy, trong ví dụ trước, tôi đã chọn theta 2 chấm bằng cái này trừ d sin theta trừ theta chấm. Và đó là cách tôi đã có được tích phân đường giống như con sen này. Nhưng bây giờ tôi loại bỏ sự phụ thuộc theta chấm trên theta 2 chấm, và tôi chỉ viết nó là trừ d sin theta. Và những gì tôi đã vẽ là tất cả các tích phân đường, nhưng tôi bắt đầu từ các điểm khác nhau trong không gian trạng thái. Vì vậy, tôi bắt đầu từ một điểm ngẫu nhiên, và sau đó tôi vẽ nó trong các khoảng thời gian khác nhau. Vì vậy, các vòng tròn này ở bên trong, tôi đã vẽ nó trong 10 giây. Và những cái ở bên ngoài, tôi đã vẽ nó trong 2 giây. Và một số trong số chúng ngắn, và một số trong số chúng dài. Và chúng ta sẽ thấy tại sao điều đó xảy ra, tại sao bạn không thể. Vì vậy, tùy thuộc vào thời gian bạn tích phân và từ nơi bạn bắt đầu, bạn sẽ bao phủ một vùng nhất định của biểu đồ khuôn mặt của mình, phải không? Vì vậy, bạn thấy có những vòng tròn đồng tâm ở đây. Chúng đặc biệt thú vị. Và chỉ cần nhớ, đây là một biểu đồ pha, và nó cho thấy khi bạn thay đổi. Vì vậy nó cho thấy điều gì xảy ra với thê. Ví dụ, trong các biểu đồ trên cùng với thê, nếu bạn bắt đầu từ đây, đây là cách bạn sẽ di chuyển. Vì vậy, trong cái dưới cùng, nếu bạn bắt đầu từ đây, đây là cách bạn sẽ di chuyển. Và ở giữa, nếu bạn bắt đầu từ đây, bạn chỉ cần tiếp tục xoay. Và vì vậy, đây là điều tương tự, một sự tiếp nối của điều tương tự mà chúng ta đã thấy trước đây. Và bây giờ tôi chỉ muốn bạn hình dung điều gì xảy ra khi tôi chỉ làm xáo trộn con lắc xung quanh vị trí thấp hơn như thế này. Điều gì xảy ra trên máu mặt? Vì vậy, bạn thấy nó đã bị xáo trộn và nó cứ tiếp tục đi xung quanh vòng tròn. Nó chỉ bị xáo trộn một chút. Vì vậy, điều quan trọng cần quan sát là điểm ở trung tâm, điểm đó là theta. Vì vậy, điểm đó ở trung tâm được biểu thị bằng một chấm đen ở đây. Có nghĩa là theta bằng 0, theta chấm bằng. Vì vậy, điều đó có nghĩa là nó ở vị trí này, phải không? Và sau đó những gì bạn đã làm là bạn làm xáo trộn nó như thế này, và sau đó nó cứ tiếp tục đi thế này. Nhưng những gì đã xảy ra trong biểu đồ pha là bạn đang làm, chỉ đi vòng quanh trên một vòng tròn, phải không?
Vì vậy, đó là một dao động biên độ thấp. Bây giờ chúng ta hãy xem điều gì sẽ xảy ra khi bạn tăng biên độ của dao động. Vì vậy, bây giờ đây là một dao động biên độ cao. Vì vậy, bạn thấy nó vẫn đang đi theo một vòng tròn xung quanh theta không này. Theta chấm bằng 0, vẫn đang đi theo một vòng tròn, không hoàn toàn đạt đến vị trí hướng lên. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ cung cấp cho nó một biên độ đủ cao. Vì vậy, điều quan trọng cần lưu ý trong phương trình này là vì không có giảm sóc một cách trực quan, nó là một bộ dao động điều hòa. Vì vậy, không có ma sát, không có lực bên ngoài nào ngăn nó di chuyển. Vì vậy, nếu bạn không áp dụng, nếu không có, bạn cho rằng không có sức căng trong dây, bạn cho rằng không có lực cản của không khí, thì con lắc sẽ làm gì? Nó sẽ chỉ tiếp tục thực hiện cùng một chuyển động lặp đi lặp lại. Vì vậy, nhưng tùy thuộc vào nơi bạn bắt đầu là điểm mấu chốt. Và bạn thấy ở đây nếu chúng ta bắt đầu với nếu bạn cung cấp cho nó một vận tốc rất cao. Vì vậy, bạn thấy, đây là trục vận tốc, phải không? Trục Y là trục vận tốc. Vì vậy những gì xảy ra là ở đây tôi đã đưa ra một giá trị đủ cao của trục Y để bắt đầu. Vì vậy, sau đó đường dẫn mà nó tuân theo là đường dẫn trên đường dẫn bên ngoài vừa được tạo lại. Vì vậy, vì vậy tôi bắt đầu với một giá trị Y đủ cao, vận tốc ban đầu. Và sau đó những gì xảy ra là nó vượt qua vị trí hướng lên này và sau đó đi xuống. Hãy nhớ rằng ở đây, đó là việc vượt qua vị trí hướng lên vì điều đó sẽ hữu ích sau này. Và sau đó chúng ta có thể có một chuyển động theo chiều kim đồng hồ biên độ cao. Và như tôi đã nói, biên độ cao có nghĩa là, vì vậy đây là Y bằng 0 nhân tiện. Vì điểm này biểu thị theta 0, theta chấm bằng 0. Vì vậy, đây là tất cả các giá trị âm của Y. Và giá trị âm của Y có nghĩa là bạn đang thực hiện chuyển động theo chiều kim đồng hồ. Và bạn có thể thấy rằng vì vậy giá trị theta chấm bạn chọn càng cao, đường này càng thấp. Vì vậy bạn sẽ di chuyển trên đường này thấp hơn nhiều, đường hoặc tích phân đường của biểu đồ pha. Vì vậy, đây là chiều kim đồng hồ và sau đó, chúng ta cũng có một chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Vì vậy đó là khi bạn chọn một cách tích cực. Vì vậy nó là một trong những đường này ở đây, khi bạn có chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Vâng, có bất kỳ câu hỏi nào tại thời điểm này không? Vâng. Đúng. Vì vậy, đường cắt này là vị trí cân bằng hướng lên. Vâng, chúng ta chưa nói về vị trí cân bằng là gì. Đó là một điểm tốt. Vì vậy, đó là trạng thái hướng lên. Vì vậy, nếu bạn bắt đầu với vị trí thẳng đứng của con lắc và bạn không cho nó một vận tốc, nó sẽ ở vị trí thẳng đứng. Vì vậy, đó là một điểm cân bằng, và cái đó ở đây. Và sự cân bằng hướng xuống ở đây, đó là chấm đen. Vì vậy, nếu bạn bắt đầu từ đó, nó sẽ không đi. Nhưng chúng ta sẽ nói về điều đó sau. Vì vậy, với các chuyển động mà chúng ta đã thấy, bạn thấy rằng bạn không thể ở trong điểm cân bằng hướng lên. Bạn luôn phải di chuyển, hoặc bạn đang đi theo cách này, hoặc nếu bạn bắt đầu cao hơn, bạn đang đi theo cách này. Vì vậy, bạn không thể ở tại điểm cân bằng hướng lên. Nếu bạn chỉ băng qua nó, bạn không thể đến và chỉ dừng lại ở đó. Vì vậy, không có cách nào một con lắc có thể được dựng đứng và sau đó, bạn không thể dừng nó. Bạn chỉ tiếp tục di chuyển. Vậy đó là ý tưởng. Nhưng vâng, chắc chắn, đây là điểm cân bằng hướng lên. Và cái này cũng đại diện cho điểm cân bằng hướng lên. Lý do là vì chúng ta đã chọn theta từ trừ pi đến pi. Nhưng khi nó đi vòng quanh, nó trở thành trừ pi và sau đó trừ 2pi. Và vì vậy, đó là lý do tại sao điểm cân bằng hướng lên cứ xuất hiện lặp đi lặp lại, bởi vì nó xuất hiện bất cứ khi nào bạn có một bội số âm của pi. Vì vậy, đó là lý do tại sao bạn có nó xuất hiện ở đây cũng như ở đây. Nhưng đó là vì cách trình bày chúng ta đã chọn. Ý tôi là nếu tôi giới hạn nó chỉ trong khoảng trừ pi và pi, bạn sẽ không thấy những gì đang xảy ra ở vòng tiếp theo. Vì vậy, đó là lý do tại sao tôi chỉ giữ một đại diện lớn hơn. Nhưng chắc chắn theta này có thể nằm trong khoảng từ 0 đến 2pi, hoặc trừ pi đến pi. Ví dụ, trong trường hợp của chúng ta, nó là từ trừ pi đến pi. Vâng, điều đó đã trả lời câu hỏi của bạn chưa? Vâng, câu hỏi của bạn. Được. Vậy điều gì xảy ra khi một con lắc có giảm sóc?
Vì vậy, chúng ta đã thấy một trong các pha, một trong các tích phân đường. Vì vậy, bạn nhớ nó giống như một con ốc sên đang đi, cuộn rất chặt xung quanh điểm theta, không theta chấm không này. Và bạn thấy, khi nó bắt đầu từ các vùng khác nhau của biểu đồ pha, nó sẽ đi. Nó sẽ bắt đầu từ một vùng khác, và sau đó liên kết rất chặt xung quanh điểm này. Đó là không. Không. Và như tôi đã nói, vì cách trình bày chúng ta có, điều tương tự sẽ lặp lại ở cả hai bên. Nhưng đây là điểm không ổn định mà chúng ta đã nói về, và chúng ta sẽ xem chi tiết tại sao nó không ổn định v.v. Nhưng hành vi là như vậy. Vì vậy, bạn bắt đầu từ bên ngoài và chỉ đi vào chặt chẽ, tự quấn mình về phía nó. Và như trước đây, điều này đại diện cho chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. Điều này đại diện cho chuyển động theo chiều kim đồng hồ. Và biên độ được đưa ra bởi bất kỳ theta chấm nào bạn bắt đầu. Vì vậy, với theta chấm cao hơn, ngay cả khi bạn bắt đầu với một giá trị theta chấm cao, bạn sẽ kết thúc ở điểm này. Vì vậy, bởi vì cái này có giảm sóc, vì vậy nó có số hạng này trừ theta chấm, bởi vì nó có ma sát. Vậy điều gì sẽ xảy ra là nó sẽ mệt mỏi vào một lúc nào đó và sau đó nó sẽ chỉ đi và nghỉ ngơi ở vị trí cân bằng thấp hơn, phải không? Đây là những gì chúng ta quan sát. Và cho dù bạn cung cấp cho nó vận tốc cao như thế nào, cho dù theta chấm cao như thế nào, dù là theo chiều kim đồng hồ hay ngược chiều kim đồng hồ, bạn luôn đi, và sau đó bạn mệt mỏi, và sau đó nó chỉ quay trở lại vị trí này, phải không? Vậy đó là do thực tế là bạn có một trừ theta ngay tại đây. Nhưng chúng ta sẽ thấy rõ hơn về lý do tại sao những số hạng này trong phương trình này. Được thôi, một cách trực quan, chắc chắn bạn có một số hạng, nhưng ý nghĩa của nó là gì? Giống như nói một cách ngây thơ, bạn có một loại ma sát hoặc năng lượng bên trong hoặc động năng, bằng cách nào đó giảm cuối cùng cho đến khi nó trở thành không, nhờ ma sát. Nhưng chúng ta sẽ xem cách xác định năng lượng này và nói chính xác lý do tại sao nó về không sau. Vậy bây giờ chúng ta đến với điểm cân bằng là gì? Và vì vậy, đây là những điểm mà từ đó một DS không phát triển thêm. Vì vậy, ví dụ, nếu bạn bắt đầu với điểm cân bằng hướng lên, đó cũng là một điểm cân bằng. Nhưng nếu bạn bắt đầu từ đó, và đó là ở theta bằng trừ pi và theta chấm bằng 0, đó là điểm cân bằng của bạn. Nếu bạn bắt đầu từ đó, bạn sẽ ở đó mãi mãi, ngay cả đối với sự cân bằng không ổn định, ngay cả đối với trường hợp không giảm sóc. Vậy đó là một điểm cân bằng, và cái còn lại là cái chỉ xuống dưới. Vì vậy, đó là tại không đối với chúng ta. Đây cũng được gọi là các điểm cố định hoặc điểm dừng. Bởi vì nếu bạn bắt đầu từ đó, thì sự phát triển theo thời gian của DS là xt bằng điểm đó. Vì vậy, trong mọi thời gian, nó đều bằng điểm đó. Vì vậy, đó là những gì tôi nói, nếu một DS được khởi tạo tại một điểm cân bằng, thì giải pháp sẽ ở đó trong mọi thời gian. Và định nghĩa toán học chính xác là bạn không có vector vận tốc để di chuyển bạn đến điểm tiếp theo tại thời điểm đó. Vì vậy, những gì nó có nghĩa là khi chúng ta nhìn vào nó về mặt toán học là khi bạn có một phương trình x chấm bằng f, f bằng 0, hãy thêm x đó, đúng không? Vì vậy, đó là tất cả các điểm x này thỏa mãn phương trình f bằng 0. Về cơ bản, nếu bạn ở điểm đó, và chúng ta sẽ thấy nó sau trong biểu diễn trường vector, bạn không di chuyển. Vì vậy, bạn ở đó mãi mãi. Chỉ để giải những gì nó thực sự có nghĩa đối với một DS, bạn có DS phi tuyến tính này trong một chiều, mà chúng ta đã thấy trước đây, x trừ x bình phương, khó tích hợp, nhưng tôi đã tích hợp nó với MATLAB, và bạn thấy rằng các điểm cố định là khi x bằng 0 hoặc khi x bằng 1. Vì vậy, ở đây tôi đã vẽ một sự phát triển theo thời gian của xt, và xt là tích phân đường, và tôi đã vẽ nó cho các điều kiện ban đầu khác nhau. Và bạn thấy khi xt bằng 0, đường màu vàng này không di chuyển, vẫn ở đây. Và khi xt bằng 1, đó là đường màu xanh lam, nó vẫn ở một mãi mãi. Trong khi những cái khác, giá trị thay đổi, và sau đó chúng cuối cùng đến 1, nhưng điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là các đường màu xanh lam và màu vàng vẫn ở các giá trị mà chúng đã được khởi tạo. Và vì vậy, đối với con lắc DS, như tôi đã nói, cho cả trường hợp có giảm và không có giảm sóc, các điểm cân bằng là điểm hướng lên, điểm hướng xuống, và điểm hướng lên là ở 0, thì A0, mà tôi đã đánh dấu ở đây. Và những điểm này đại diện cho điểm hướng xuống. Xin lỗi, điểm hướng lên là ở. Tại các điểm này, xin lỗi, pi0 và trừ pi0, và cái hướng xuống là 0, 0. Xin lỗi vì điều đó. Điều đó có rõ ràng không? Vâng, được thôi. Vì vậy, nhưng chúng đều là các điểm cân bằng.
Vì vậy, bây giờ đây là động lực mà tôi đang cố gắng đưa ra. Giống như nếu bạn vẽ trường vector, không có vector nào để di chuyển khi bạn ở điểm cân bằng. Vì vậy, ví dụ, ngay cả khi bạn ở vị trí hướng lên, vector vận tốc hoàn toàn bằng không, ngay cả khi không có giảm sóc hoặc bất cứ điều gì, nếu có giảm sóc. Và tại điểm này cũng vậy, bạn không có vector. Vì vậy, bạn không có hướng để di chuyển. Ở mọi nơi khác, nếu bạn bắt đầu ở đây, bạn sẽ di chuyển ở đây. Nếu bạn bắt đầu ở đây, bạn sẽ di chuyển ở đây. Nếu bạn bắt đầu ở đây, bạn sẽ di chuyển ở đây. Mọi nơi bạn sẽ di chuyển ngoài những điểm này. Vì vậy, nhưng cốt truyện là dành cho cái mà chúng ta có giảm sóc. Vì vậy, nơi theta chấm xuất hiện trong phương trình. Và tôi đã vẽ nó trên theta này thuộc về -2 bởi 2pi. Vì vậy, đó là không gian trạng thái hoàn chỉnh. Và theta chấm có thể có giá trị lớn tùy ý. Vì vậy, đó không phải là toàn bộ không gian, mà là một ảnh chụp nhanh của nó. Bây giờ chúng ta đã thấy các điểm cân bằng cô lập. Ví dụ, trong trường hợp này, chúng tách biệt nhau. Các điểm cân bằng này. Và sau đó chúng cũng có thể xảy ra trong các cụm. Vì vậy, chúng có thể rất gần nhau. Chúng ta hãy xem ví dụ này. Được thôi, đó là một ds tuyến tính. Bởi tuyến tính, ý tôi là không có các số hạng loại x bình phương xuất hiện. Và tôi viết nó là x chấm bằng một ma trận nhân với x, và x tôi biểu diễn bằng x1 và x2, một vector như thế. Và A là một ma trận, và đây là hình dạng của x1 chấm và x2 chấm. Bây giờ, ai đó có thể cho tôi một điểm cân bằng cho việc này không? Một điểm cố định. Một điểm cố định. Đúng. Một cái khác khác với. Bạn thấy đấy, nó nói rằng chúng là các điểm cân bằng, vì vậy có rất nhiều. 0,5 và 1. 0,5 và 1. Điều đó tốt. Thực ra, có rất nhiều trong số chúng, và có tất cả các điểm này mà x1 bằng 1/2 x2. Vì vậy, tất nhiên, đó là 1 và 1/2, như bạn đã nói, hoặc 0 như bạn đã nói. Nhưng đó là toàn bộ các điểm này. Có rất nhiều điểm cân bằng và chúng có thể xảy ra trong một cụm. Ví dụ, đối với các giá trị của x2 gần nhau như vậy, bạn nhận được như x1 cũng như vậy siêu gần nhau. Đó là một điểm cân bằng. Vì vậy chúng ta có thể xảy ra trong một cụm như thế. Và đây là một ví dụ khác, nơi các điểm cân bằng hoặc các cụm hiện tại. Bây giờ đây là một loại đặc biệt của điểm cân bằng, vì vậy nó là loại này. Hình dạng kỳ lạ, đó là điểm cân bằng, và nó là một cái ổn định. Vì vậy, bởi ổn định, ý tôi là tất cả các quỹ đạo đang đến gần nó. Chúng ta sẽ thấy điểm ổn định là gì sau. Vì vậy, nó được gọi là một chu trình giới hạn, vì nó là một quỹ đạo tuần hoàn. Loại điểm cân bằng này là một quỹ đạo tuần hoàn. Và bởi vì nếu bạn bắt đầu gần đó, bạn sẽ đến quỹ đạo tuần hoàn này. Vì vậy, nó ổn định cũng như các điểm cân bằng nằm trong một cụm. Vì vậy, chúng ta đã thấy các điểm cân bằng trong cụm trước đây cũng như vậy. Vì vậy, đó là khi chúng ta đang xem xét các loại dao động này với con lắc không giảm sóc ở đây. Ví dụ, trong ví dụ này, đây là một điểm cân. Hãy thử xem xét phương trình này. Và bạn thấy khi theta 2 chấm bằng 0 và theta chấm bằng 0. Bạn đừng lo lắng về theta chấm vì nó không xuất hiện. Chúng ta có thể là bất cứ điều gì và theta 2 chấm và theta. Vậy khi nào theta 2 chấm bằng 0? Nó bằng 0 khi đế xanh theta bằng 0. Vì vậy, đối với tất cả các giá trị của theta chấm tại một theta nhất định, điều đó có nghĩa là vòng tròn này thực sự là một điểm cân bằng. Bởi vì nếu bạn bắt đầu trong vòng tròn đó, bạn sẽ ở trong vòng tròn. Vì vậy, đó là lý do tại sao tôi nói nó có thể bị cô lập. Nó có thể là một điểm, hoặc nó có thể là một loạt các điểm. Vì vậy, trong trường hợp này, nó thực sự là một loạt các điểm. Nhưng nó là một điểm cân bằng vì nếu bạn bắt đầu từ đó, thì bạn sẽ ở bên trong tập hợp đó. Bây giờ nó không chỉ là một điểm, mà là một tập hợp. Vì vậy, đó là một sự cân bằng. Vì vậy, đây cũng là một. Theo nghĩa đó,
một cụm các điểm mà từ đó bạn không di chuyển. Nhưng cái này sẽ được triển khai trong các bài tập MATLAB, vì vậy bạn có thể xem xét kỹ hơn về cách bạn có được loại điểm cố định này, cũng là một chu trình giới hạn. Vì vậy, nó là một quỹ đạo tuần hoàn và nó là quỹ đạo tuần hoàn duy nhất. Và sau đó tôi sẽ nhanh chóng nói các khái niệm về sự ổn định, và chúng ta có phần quen thuộc với chúng vào thời điểm này. Vậy được, bây giờ bạn có một điểm cố định x sao, bạn có thể nói gì về sự ổn định của nó? Vì vậy, nếu bạn có quỹ đạo xt, bất kể bạn bắt đầu ở đâu, nó chỉ di chuyển ra khỏi x sao này theo thời gian. Bạn có thể thấy điều đó trên biểu đồ pha, vì biểu đồ pha có các mũi tên này cho bạn biết với thế điều gì xảy ra theo hướng bạn di chuyển. Vì vậy, nếu trong biểu đồ pha với thế bạn đang di chuyển ra khỏi x sao này, thì bạn nói rằng nó không ổn định. Tốt. Bạn nói rằng x sao ổn định tiệm cận. Nếu bạn có thể xác định một vùng, và bạn nói rằng bên trong vùng đó, bất cứ nơi nào tôi bắt đầu theo thời gian, cuối cùng tôi sẽ đến x sao đó, thì nó ổn định tiệm cận. Sau đó, một cái gì đó mạnh mẽ hơn được gọi là sự ổn định tiệm cận toàn cục. Đó là bất cứ đâu trong không gian trạng thái cho bất kỳ giá trị nào của y và z hoặc x1, x2, bất cứ nơi nào bạn bắt đầu, cuối cùng bạn sẽ đến x sao đó theo thời gian. Nếu bạn tuân theo những mũi tên đó trên các biểu đồ pha, bạn nói rằng một cái gì đó ổn định theo hàm mũ, nếu bạn có thể nói nhiều hơn là ổn định tiệm cận. Vì vậy bạn nói rằng, được thôi, tôi không chỉ đến đó, mà tôi đến đó nhanh chóng theo thời gian. Được rồi, vì vậy những mũi tên đó như tiếp tục quấn chặt với nhau, bạn biết đấy. Vì vậy, đó là ổn định theo hàm mũ trước. Và sau đó bạn có thể nói, tất nhiên, ổn định theo hàm mũ, nếu bạn bắt đầu trong một tập hợp hoặc trên toàn bộ biểu đồ pha, hoặc trong toàn bộ không gian trạng thái, vậy đó là cái cuối cùng. Nó được gọi là ổn định theo hàm mũ toàn cục. Bất cứ nơi nào bạn ở trong không gian trạng thái, nếu bạn tuân theo các mũi tên trường vector, hoặc nếu bạn tuân theo biểu đồ pha và hướng mũi tên, bạn sẽ di chuyển đến x sao. Vì vậy, đây là một khái niệm mơ hồ mà chúng ta có bây giờ. Và sau đó chúng ta sẽ làm cho những điều này chính xác về mặt toán học sau. Chỉ là một gợi ý nhanh. Vì vậy, trong lớp này, chúng ta sẽ giả định hầu hết các trường hợp rằng chúng ta có khía cạnh ổn định cố định tuyệt đẹp này, ít nhất là toàn cục. Điều này không tồn tại trong thực tế, bởi vì điều đó có nghĩa là robot của tôi có thể bắt đầu từ bất cứ đâu trên thế giới, và tôi luôn đạt được nơi tôi muốn. Và bạn biết điều đó không đúng vì robot không có không gian làm việc cố định. Vì vậy, chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách giả định rằng bạn có cái này, và sau đó chúng ta sẽ quay lại một sự ổn định tổng hợp. Bằng cách giới hạn chúng, bằng cách giới hạn không gian làm việc nói rằng, chúng ta không ở trong LN, mà chúng ta ở trong một tập hợp. Đó chỉ là một lời cảnh báo, và điều đó thật tuyệt vời nếu bạn có nó, bởi vì chúng ta không kiểm soát thời gian nữa một cách có chủ ý. Vì vậy, nếu bạn biết rằng nó ổn định theo hàm mũ, thì bạn biết rằng bạn sẽ không đợi cho đến khi nó cuối cùng đến đó. Vì vậy, đây là điều mà bạn có thể muốn có nếu bạn có thể, nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Vì vậy, bạn sẽ phải chơi một chút với điều này để bạn có thể cảm nhận về mặt toán học nếu hệ thống của bạn hoàn toàn ổn định hoặc ổn định tổng hợp, hoặc nếu bạn có tính chất tốt đẹp này của hàm mũ. Cảm ơn rất nhiều. Vì vậy, tôi đoán chúng ta nghỉ giải lao khoảng 10 phút và chúng ta sẽ tiếp tục vào lúc 15. Đã đến lúc tập hợp lại. Vì vậy, được rồi, chúng ta đã xem xét những khái niệm về sự ổn định này, và chúng ta cũng đã nói về cách kết luận bằng cách nhìn vào biểu đồ pha. Vì vậy, nếu một cái gì đó ổn định, thì bạn phải, theo nghĩa lỏng lẻo của nó, chúng ta đã không nói ổn định là gì, nhưng chúng ta đã nói ổn định tiệm cận, có nghĩa là cuối cùng theo thời gian, bạn đến điểm cân bằng và ổn định theo hàm mũ.